Sadama Meditation Society, Virginia, Full Retreat 2016, the last day December 9th, words of reminding. Seattle would like to thank everybody who has made this retreat possible. And that includes not just the organizers and the people who have volunteered to help on the retreat, but the yogis as well for participating in the retreat. Thiền sư nói là thiền sư gửi lời cảm ơn hết tất cả anh chị em nào đã tích cực góp phần vào cái vấn đề mà tổ chức cái khóa thiền. Nhưng mà không phải các vị đó thôi, tức là các vị mà cái bằng công quả đó, mà còn là thiền hành giả, thiền sinh nữa. Đó là bởi vì cái sự tu tập của quý vị mới khóa thiền mới có. For a retreat to successfully, happen, Seattle says, many things need to come together. Many people, many activities need to come together to make this possible. It is not possible with the effort of one person or one event alone. Sư nói rằng là để cho một cái khóa thiền mà được thành công á, là có cái sự góp phần của rất là nhiều người, có rất là nhiều cái sinh hoạt và có rất là nhiều cái yếu tố để thành công, chứ không phải là chỉ có một nhóm người hay là một vài cái sinh hoạt lẻ tẻ mà cái khóa thiền nó được thành tựu. Và cái thành tựu là rất có được với cái sự đóng góp rất là nhiều của nhiều người và của nhiều cái sinh hoạt. He feels this retreat has been very fulfilling. Sometimes he feels limited in his English, and he's happy that he has not only someone to translate in English, but also someone to translate in Vietnamese. So thank you very much. Thiền sư nói rằng ngài rất là hoan hỷ là bởi vì ngài thấy rằng là trong khóa thiền này đó có một cái vị giúp tôi thông dịch với tiếng Anh, mà có thêm một vị khác nữa giúp tôi thông dịch với tiếng Việt. Thành ra những gì tôi cần nói thì đều được các vị này giải thích cho hành giả. So although the retreat has ended, Seattle says there is no end to meditation. So please don't stop meditating. Xin nhắc nhở rằng là cái khóa thiền nó chấm dứt, nhưng mà cái sự tu tập của chúng ta nó không còn tiếp tục. Thành ra quý vị về nhà nhớ tu tập. The Dhamma or meditation is something that has to be done all the time. In other words, something that you have to keep in mind all the time. Not something that you think of some of the time, part-time, or when you need it, but something that you really need to keep in mind all the time. Cái sự tu tập hay là cái thiền tập là cái chuyện mà quý vị phải nhớ rằng là quý vị phải làm hoài. Luôn luôn cái tâm mình nó hướng về cái sự tu tập. Chứ không phải lâu lâu mình có câu chuyện rồi mình mới đi tu, hay là mình thích rồi mình mới đi tu, mà gần như là cái cả cuộc đời của mình đó mình phải tu tập. And the word, meditation is translated from the word bhavana, and bhavana actually means cultivation. And when you want to cultivate something, you have to look after it all the time, right? Like if you cultivate crops or rice, you have to tend to it, you have to look after it. Cái chữ mà hành thiền nó dịch từ tiếng Anh, dịch từ tiếng Pali nữa đó, bhavana. Bhavana là cái mình huấn luyện, mình dạy dỗ cái tâm của mình. Giống như cái người mà làm nghề nhà nông vậy đó, người ta trồng trọt, người ta cày bừa rồi vậy. Cái này nó làm hoài, nó phải mất rất nhiều thời gian.
cái chữ Vamana này là mình huấn luyện, mình dạy dỗ cái tâm của mình làm hoài. Nhất sau kia gì gì đâu được ra, tôi cũng mà nhà nó biểu cái là nó cũng chỉ là There's one phrase that the Buddha used repeatedly throughout his life, probably one of his most often used phrases, and that was Appamadena Sampadita. Cái câu mà Đức Phật dạy rất là thường xuyên và Ngài lập tới lập lui rất là nhiều, đó là cái tiếng Pali là Appamadena Sampadita, nghĩa là tinh cần nỗ lực. Mà mấy này cái lý này nhiều rồi, chưa có bao giờ thấy về như nào đó mà sẽ thấy được. And it means don't forget, stay with mindfulness. And because he didn't say when to be mindful or when not to forget, it means that he means all the time. Yeah. Cái chữ Appamadena Sampadita, Đức Phật Ngài không có nói lúc nào chúng ta cần phải làm cái chuyện đó, mà cái chánh niệm, cái sự tỉnh giác của chúng ta luôn luôn phải có mặt. And the reason we need to be mindful all the time is because the asaras, the kankas, they are flowing all the time. The kilesas, they are flowing all the time. Đấy lý do mà chúng ta phải tu tập hoài, phiền não nó luôn luôn có mặt, nó cứ phiền não nó cứ quậy phá hoài, có mặt luôn luôn, tại ra mình cần phải tu hoài. Tu cái gì? Ý mình nói này mà lúc miệng cái nào được? He says, look at us. He says, the meditation retreat is not quite over, but we've all lost our mindfulness. All totally involved in. It's so easy to forget to want to be mindful. Khóa thiền thì chưa có xong mà có bộ cái việc là một mất chánh niệm rất là nhiều rồi đấy. chạy đâu được cái gì tôi chạy đâu được mà meditation finish thế là tôi làm biết rồi biết được. Delusion loves it when we say, "Oh, my meditation is finished." Nên tập si nó rất là thích nếu mà quý vị nói rằng thiền xong xuôi rồi, thôi thì thoải mái rồi. Now it's delusion's turn. Yeah, there's the illusion. Delusion. Moha's turn. Yeah, đó. Cái đó là tập si nó nói vậy đó. Now his turn. Bây giờ tới phiên nó dỗ cái gì đó. Cái bữa này quý vị tu rồi đứng qua sau để chờ đó, bây giờ tới phiên nó rồi. Then you beat him. 10 ngày trước là quý vị tấn công tâm si đó. Giờ này là tâm si nó bắt đầu nó quất lại mình đó. Mày sao lại bị như thế? Tới phiên tôi á, giờ là tới phiên tôi đó nha. 10 ngày là tôi nhịn á, tôi chờ á. And only when we practice for a long, long time we begin to understand this nature. That delusion is always waiting. So mình phải tu tập lâu rồi mới thấy cái sự nguy hiểm của tâm si. Luôn nó chờ trực để mà nó chụp mình. But no matter how difficult the situation you find yourself in, no matter how difficult you find an experience, it's not difficult just to know it, just to be aware. Yeah. Nobody can stop you from being aware. Yeah. Sư nói rằng là đó, cho dù mà bạn có ở trong cái hoàn cảnh nào, có khó khăn bao nhiêu nữa, bạn cũng sẽ thấy rằng là không có khó mà duy trì chánh niệm đâu. Có một cái sự hay biết định nào. Yes, okay, I finish. What I know. No situation or experience can prevent you from knowing the experience. Sư nói rằng là không có một cái kinh nghiệm nào, nó có một cái hoàn cảnh nào mà có thể nó chặn nó cho mình biết cái gì nó đang xảy ra, thấy biết là cái câu chuyện gì mình đang kinh nghiệm. So it's up to us. If we want to know ourselves, it's something we can do. Thì vì vậy thì tùy theo mình thôi. Nếu mà mình chịu khó, mình biết, mình để ý, mình trải nghiệm thì là được thôi à. Tùy theo mình. So Sayadaw says all the yogis here, you are here because you believe in the benefits of mindfulness. You believe, you have faith. Quý vị mà có mặt ngày hôm nay trong khóa thiền này bởi vì quý vị có đức tin
Đức tin là cái sự thực tập tư niệm xứ nó đem lại cho mình cái sự lợi lạc, cái thực tập chánh niệm đó. So why don't we want to be mindful all the time? Tại sao mà mình không có cố gắng mình giữ chánh niệm hoài? If you more practice, you are more beneficial come. You cannot imagine how much you get this, how good, how beneficial you get. You cannot imagine. Thiền sư nói rằng là khó mà tưởng tượng được cái sự lợi lạc của chánh niệm nó lớn lao như thế nào. Càng tập được, anh chị em sẽ thấy cái điều đó. Look at it. Suddenly realized he spoke in English. But when you speak English to me, I translate Vietnamese. This is what by on. Look at the câu này, look at the siêu này. I don't know. He says if he thinks of himself 30 years ago and the way he is now, he says only he can know what a huge difference the Dharma has made in his life. What a huge difference. How different he is now. Thì sư nói rằng là so sánh với 30 năm về trước á, cái hiện tại của tôi bây giờ đó, mình mới thấy cái sự màu nhiệm của Phật pháp. Trong 30 năm qua rồi tôi mới thấy sự khác biệt hồi đó và bây giờ, thì nhờ Phật pháp mà tôi được thay đổi như vậy. So I told him over I told So we just have to have the willingness, the desire to practice, and that also comes with understanding the practice. The more we understand, the more we want to practice. Vì vậy thiền sư nói rằng là chúng ta cần phải có cái ý chí để mà thực tập, và càng thực tập bao nhiêu thì chúng ta còn có cái sự hiểu biết. Cái sự hiểu biết này nó hỗ trợ cho cái sự thực tập của mình. And it's not the results that matter. It is the effort to be aware that matters. Cái kết quả nó như thế nào thì sư nói không thành vấn đề. Bạn có tinh tấn là bạn tu tập không? Cái đó là every step you take brings you one step forward. Mỗi cái bước mình đi là một cái bước mình đi tới gần mục đích của mình. So if you talk about the 5 faculties, the desire to practice is saddha. Cái trong cái năm lực ngũ lực đó, thì cái sự mà ước muốn mà tu tập đó, cái đó là đức tin, saddha. Knowing how to practice is wisdom. Biết làm thế nào mà tập, đó là trí tuệ. While you are practicing, there is sati. Khi mà chúng ta đang tu tập, chúng ta có kinh nghiệm, tính tấn niệm định tuệ đó, thường sư đang giải thích từng cái điểm một. And what enables you to practice, what is making the practice carry on, is right effort. Cái nào, cái năng lượng mà nó thúc đẩy để mình có thể tiếp tục tu tập hoài, cái đó là tinh tấn. And the ability to practice, the thing that gives you the power to have sati and everything is samadhi. Cái lực mà để mà nó cho mình cái khả năng để mình có thể duy trì chánh niệm được, cái đó là quan định tâm, tâm định. Nó cái của yogi là cái áo thun nhìn mà rồi áo thun còn áo thun chỉ. Mà là cái áo thun để xem là cái gì đó xây cũ là cái gì đó phía để xem là xây cũ à, sắp để xem, cũ để xem, cũ để xem, lâu để xem, thì cái áo thun để xem. So we often want, to practice meditation when we have some time and peace and quiet, and then we want to meditate. He said, but really, this time is to enable us to really practice much harder when things are stressful. So not to just look for the peaceful meditation, but make sure that you then use that ability when you are stressed. Thì nói rằng là đừng có chờ đợi là cái lúc nào mà cái tâm mình nó yên tĩnh, có cái không khí nó vắng lặng rồi mình mới tu tập, mà vào những cái lúc mà khó khăn nhất trong cuộc sống của mình đó, mình hãy cố gắng mình tu tập. Cái đó là cái rất là quan trọng.
ဈေးတက်သွားတော့အထုတ်ချင်တယ်လို့ပြောကြ အထုတ်ဈေးတက်သွားပြီးရှုပ်ချက်ခံနေချိန်မှာအထုတ်ချင်တယ်သူတီးတော့ Yeah, this is when we are at a retreat center, when it's quiet, we are in the woods, it's, we're in a quiet, serene place. We say, oh, it makes me feel like meditating. He says he never heard someone say when they go shopping, oh, I feel like meditating. Mình nói rằng là mình chỉ khi nào mà mình tới thiền đường ở trong không khí của thiền viện mà yên lặng rồi vậy để có được cái sự sắp xếp cho đàng hoàng tử tế rồi mình mới tu tập. Mình thấy mình thích quá, mình hành thiền thích quá. Chứ có ai nói ra ngoài chợ mà tôi tu đâu, ít lắm. Tôi đi shopping là tôi tu không có. When we are stressed out, he says, we're stressed out, our children are screaming, our work is busy, we have so many things to do. He says, he never hears anyone say, oh, I want to meditate. lúc mà vợ mình, chồng mình, con mình nó ra, nó khét, nó làm sùm đó, có ai nói rằng, cha lúc đó tôi phải tu đâu, không có. In the midst of it, not to go away and meditate, but in the middle of it. Giữa trong cái hoàn cảnh gì vậy đó mình phải là tu tập, mình đừng có đợi lúc đầu của thiền viện mình mới tu. When he was practicing, one time he went for when he had just become a monk, maybe a year or two. So one day there was a katina ceremony one year, and it was very busy near the center. It's very crowded. People are really like sardines, even out in the open, so crowded. And he was just being mindful. He was just standing there looking at the crowds. He was in the middle of the crowd, and he was just aware that he was seeing. And he was very peaceful inside, and he was just aware of this. He was seeing. But he's a monk, eh? He's a monk, yeah. And then the middle mommy there, the middle of John mà she was anh có thể nói như vậy. I remember. I press you. My memory better than his. So he was just standing there. I think and this man, he probably while they were mixing, so he came up beside Seattle and he said to Seattle, it's so messy in here, so busy in here. And Seattle said, in his mind, he looked at the man and he thought, what the hell is he talking about? He felt very peaceful. It didn't look messy or feel busy. Okay. Thiền sư nói kể một cái câu chuyện là nói là lúc đó tôi mới tu có 1-2 năm gì đó, thì bữa đó là cô Thế Thích nói là sư hỏi vậy, lúc đó là thầy sư tu chưa, thì thầy nói rằng thầy chưa có tu, mà cô Thế Thích nói ông tu rồi, tôi nhớ mà tôi có mặt tôi ở đó nữa. Thì trong chùa đông kinh khủng lắm, người ta dự lễ mà trong ngoài đầy người hết trơn à, ồn ào náo nhiệt. Ông nói tôi đứng đó mà tôi duy trì trách nhiệm, tôi thấy tâm tôi thoải mái. Rồi có một cái người bạn của thầy đi lên là U Thiên Thung, ông đó là cũng quen với thầy đó. Ông nói trời sao mà sùng quá, ở đây sùng quá. Ông nói không biết cái thằng cha nội này nó nói cái gì ta. Ủa sao mình thấy an lạc quá mà sao nó nói sùng. Cái gì cái hai cái tâm khác nhau không? Một người thì đứng yên giữa một cái đám đông, tâm rất là yên ổn, còn cái ông kia tới nó ôi trời, nó làm cái gì giống như là cái trời vậy thế này mọi người. Say short, right? remind to the practicing, continue practice daily life. Yeah. Okay. He wants to remind us all to practice in our lives. Thì ai nên bắt được cái lối sách đó là cái relation để số bao rồi là sắp áp dụng này số như thế vậy thì bao vấn đề mà sách áp dụng này là ai người nghe thôi. So when we practice at home, Seattle says the people we meet with
most often is the people we meet at work and the people we meet with at home. We meet these people the most and we have the most trouble with them. He says, but Seattle says, if we really mean to continue to practice at home, then every time we have a conflict with these people, he says, we will watch our reactions. And when our reactions come down, we will learn, what is the right thing to do. He says, that's very close. So if we really learn, he says, when we are in contact with something more frequently, actually we should learn to make it better, right? So we must remember to keep using the practice in that way. Thì nói rằng là trong cái cuộc sống hàng ngày của mình á, mình tiếp xúc với rất là nhiều người, và nhiều nhất là gia đình của mình và cái chỗ mình làm việc. Luôn luôn là có cái sự xung đột ở trong này, bởi vì mình gặp lâu gác cái tự nhiên mình cũng đổi giá, rồi đôi khi rồi mình cằn nhằn từ nữ làm rồi mà. Rồi nó cứ mỗi lần như vậy thì mình học để rồi mình biết, mình rút ra được cái bài học mình làm thế nào để mình giải quyết cái vấn đề cho nó ổn thỏa trong gia đình của mình nên cái chỗ mình làm việc. Thì nói rằng đây là những cái cơ hội rất là tốt để giúp cho mình học từ cái phiền não từ trong gia đình mình và từ cái chỗ mà cơ quan mình làm việc.ဒီလူတွေကအမြဲတမ်းတွေ့နေကြမှာအမြဲတမ်းတွေ့နေကြလို့အာရုံတွေပေါ့ကွာဟိုတတိထားပြီးတော့ဒီမဲ့ဆိုရင်သဘောထားတွေမှလာတယ်သဘောထားတွေမှလာတယ်ဆက်ဆံရေးစဉ်းပြီးမယ်အားလုံးနဲ့ကောင်းတယ်ကိုလည်းကောင်း So particularly with our family and friends, if we watch our mind all the time, Seattle says, then we will know what's going on in our mind. We have the choice to have more right attitude, and then our relationships will become more peaceful and better. Thì nói rằng là nếu mà trong cái vấn đề mà mình tiếp xúc trong những người trong gia đình của mình hay những người mà làm việc chung với mình đó, mà mình biết quan sát cái tâm của mình, khi mình thấy được cái tâm của mình, lúc đó là mình có cái sự lựa chọn này: một là mình nói chật dữ để mà gây cái sự xáo trộn, hai là mình nói cho đàng hoàng tử tế để tạo cái không khí nó có hòa khí với những người khác. Thì đó là cái quyền của mình làm đó. Tức là nhờ cái sự quan sát tâm mà mình hiểu mình phải xử lý những vấn đề như thế nào. He says if we cannot live peacefully at home, he says how do we die peacefully with ourselves? We don't die peacefully. How do we die peacefully if we cannot even be peaceful with the people who are most around us? Không có biết mà mình trong cái vấn đề giao tiếp mà mình giao tiếp sao, mình làm sao để mà có cái sự hài hòa đó, có cái sự mà an vui giữa mình với những người khác á, thì chưa chắc mình chết mà đã được an vui đâu. He says now we are able, we can move, we can do things when we want. We are more than 90% capable of independence. He says, but when we get older, we get sick, we get disabled, we cannot move sometimes. He says, then we cannot get everything we want, we're not so independent anymore. He says, how are we going to keep our mind, like how is the mind going to choose to be at that time? We have to train it now. Thì nói rằng là cái gì thấy không, giờ mình nó còn khỏe này, cơ thể mình cũng đang mạnh khỏe này, rồi cái tâm của mình nó còn sáng suốt này, thì mình có thể làm được mọi chuyện theo ý của mình. Nhưng mà nhớ rằng là khi mà mình về già đó, đến lúc mà mình lớn tuổi rồi đó, thì yếu đuối này, bệnh hoạn này, đau ốm này, đủ thứ chuyện hết trơn á, thì lúc bây giờ chúng ta phải làm như thế nào để giữ cái tâm mình chưa yên ổn. Vì vậy phải làm bây giờ, lúc mà mình đang còn khỏe mạnh, lúc mà mình đang còn sáng suốt. Còn đợi tới lúc mà mình muốn sụm tới nơi rồi là phải hết tù rồi đấy. Do vậy là có lẽ mà ăn tôm này rồi từ khi này cũng có y chang là người đâu thằng này là người tin nhận tu là. So if we are practicing in our lives effectively, Seattle says, our lives should become more peaceful, there's less suffering, we should have more wisdom. That is the sign that our practice is effectively helping us. Nếu mà quý vị mà cứ tiếp tục tu tập bây giờ, quý vị thấy rằng là cái cuộc sống của mình nó càng ngày nó còn nó yên ổn, rồi mình thấy mình có trí tuệ, điều đó cho thấy là mình đi đúng đường rồi đấy. Vâng, thì cô ấy cháu bảo là thôi mà tôi sắp lại, tôi già đấy, tôi trái như ăn thôi được, trái ngắn bây giờ sẽ đi bị rồi, sao ăn không mà ăn thôi, sao sao tao chúng ta mà nó cái ăn thôi mà cô ấy nó tiếp vào cùng làm.
Habis lu kecil, terus promes tapi aku anak tu lanya. Nãy là bảo này, bao nhiêu ăn rồi, khép bảo, rồi về sáng bảo rồi khép bảo, anh ấy, thoát được một bí nữa. Seattle says when the Koreans came to the center, some of them practiced long time, like 6 months, and then when they were going home, and Seattle says, remember to keep practicing at home, and they were like, yes, Seattle, we promise we will continue to practice at home. And then when he went to Korea, none of them came, he said, to the retreat. And when he asked around, why these people didn't come, he said, oh, because they couldn't keep their promise, so they shamefaced to come and see Seattle and say, we couldn't continue to be mindful. So Seattle said, I understand, it's difficult to continue to be mindful at home, but don't give up and don't run away. Khi mà một số hành giả người Hàn Quốc họ qua bên trung tâm họ tu tập á, rồi trước khi về thì sư nói rằng là ráng nhớ ra về nhà tu tập. Nói được sư yên tâm đi, tụi con sẽ cố gắng con tu tập ở nhà rồi vậy. Cái đến khi mà hôm qua mình nói cái Trung Quốc không có bạn nào, thì mấy người kia nói rằng là mấy người này mắc cỡ quá, tại vì hứa với thầy rồi mà cuối cùng không tới, không tập tành vậy. Thật ra ông không dám tới gặp ông thầy. Thì ông thầy nói thôi tôi thông cảm cho quý vị, tôi biết là quý vị khó khăn lắm nhưng mà quý vị phải ráng. Không có dễ chi mà tập ở nhà nhưng mà hãy ráng đi. Mà tuy là giờ Mỹ khá là phong sách này là America rồi bà mai rồi phong sách này sẽ là đi nhận năm này giờ sinh viên đến đi với lại. There was one Burmese yogi who lives in America. Now after a long time, like Seattle saw his number or something and called him on the phone. And the yogi picked up the phone not knowing who was calling. And when he heard Seattle's phone, he said, oh my God, Seattle, now suddenly mindfulness has come back. Quý vị hiểu không? Hiểu Thiền nói cái gì không? Nói rằng là đã có một người bạn của tôi đó, hồi trước là lâu ngày rồi đó, rồi cái quen nhau rồi thì thầy khuyên với tu tập đó, nhưng mà rồi một thời gian lâu quá rồi ông này chắc cũng lơ là đó. Thì thiền sư hôm qua bên này trong kêu điện thoại là khi đó bóc phone lên, kêu nó ai đó vậy? Đó tôi thiền sư đây. Chết cha, thiền sư đó, thôi bây giờ tôi phải tránh niệm mà. Because the mind has a pattern, so the mind associates certain objects with what it does. So since Seattle reminds us to be mindful all the time, so when we see Seattle, we remember to be mindful. So that's the same thing. Ví dụ như quý vị thấy tùy theo cái tâm của mình nó được điều khiển hóa đó, mình gặp đối tượng này, gặp đối tượng kia thì mình làm chuyện này chuyện kia. Tại vì ông thiền sư cứ nhắc hoài, bây giờ tới nghe tới thiền sư cái tự nhiên nó duy trì chánh niệm. Thế là email xa xí nó biết rồi xí nó mới xí bảo. Anh mà làm phát tới rồi đi, phát vào ý để, đi vào phụ đấy. Email là nóng mà, phiền là mù là email là cũng nóng phải mà biết rồi xa thùng email mới xí bảo. Email xa ya. So when Seattle first when he was first introduced to email and stuff like that, right? So and there were fewer yogis at that time still. He had an idea that whenever yogis go home, he would write them an email and say, remember to be mindful. And once or twice he did send, to some yogis, he did communicate. But he says then, suddenly there were so many yogis, it was overwhelming. He never got around to really doing that. Because so many yogis, so they don't have a time to do it. Yeah, he couldn't do that. And now there's 200, 300 yogis. Sư nói hồi trước mới lúc đầu mà có email đó thì tôi có thói quen hễ mà vị nào mà đi về đó tôi gửi email tôi nhắc nhớ ráng tu tập. Bây giờ nhiều quá thôi không cho gửi cho ai hết trơn, mệt quá, 200-300 người luôn. So Seattle says remind yourself, okay? Nói là nhớ nhắc mình nha, nhớ nhắc mình tu. And he wishes for us to be able to continue with our practice, with the Dhamma. Dạ, và thiền sư nói rằng ngài cầu mong rằng là quý vị hãy tiếp tục tinh tấn mà tu tập. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.